Tốc chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Saranto Suche Doye Ola Hodi San Myo Samputo Sie. Nam mô Tát Đắc Tha Tô Già Đa Ya A La Ha Đế Tam Diệu Tam Bộ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom that thus come one's true and actual meaning. Wu sheng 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 wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jin jian wen de zhou zhi jian jie ru lai zhen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, six patriarchs, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good no advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát Liêu Tzu, Chư Phật Sang Shen, Cơ Vị Bì Chiu Ni, Cơ Vị Sang Chư Sư, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Lục Tổ, kính thưa Hòa Thượng Thiện Hóa, kính thưa quý sư cô và quý vị thiện tri thức, A Di Đà Phật. Today is the 12th of November in 2011 in Rosemead, California. We're lecturing on the Vajra Sutra in slide 18. The title is Vajra Paramita Sutra. So Paramita, as it referred to, is a Sanskrit term that means it refers to a bodhisattva dharma. Cái ba la mật là một cái danh từ tiếng Phạn, nó ám chỉ về một cái pháp của các vị Bồ Tát tu. It means it's a dharma that is meant to be accomplished, meant to be cultivated until it's perfectly accomplished. Cái pháp mà nó phải dùng của nó là nó phải để tu cho tới vẹn toàn luôn. Trấn chiêu. Paramita is a Sanskrit term that means to arrive at the other shore. Ba la mật là cái chữ Phạn, có nghĩa là đảo bị ngạn, là đến cái bờ kia. Tao bị an, c'est波罗蜜的意思。You go from the shore of birth and death. And you use this paramita as like a boat that ferry you across the afflictions river, or very dangerous, to the other shore of nirvana. Đảo bi ngàn có nghĩa là mình từ cái bờ cái cõi mà nó của sinh tử, cái bến, cái bờ sinh tử mình có ở bây giờ đó, mình dùng cái thuyền của ba la mật để mình đi vượt qua sông, cái sông của phiền não, cái sông của nguy hiểm, tới cái bờ bên kia của niết bàn. And when you get there, thanks to this paramita, you suddenly awaken to the principle, and then you gradually
cultivate the phenomenon. Thì khi mà quý vị tới được cái thành tựu với ba la mật thì quý vị sẽ bỗng nhiên gọi là một cái trạng thái gọi là đốn ngộ. Ngộ cái gì? Ngộ cái chân lý, ngộ cái sự thật, thấy được cái sự thật. Và khi thấy sự thật rồi thì lúc đó phải cần tu cái ngộ được cái lý, thì lúc đó bắt đầu tu cái sự. Any questions? Ai thắc mắc gì không? You hear this a lot when people speak about cultivation in Buddhism. They always refer to the noumenon or phenomenon, or they refer to the principles or manifestations. Khi mà nói về giáo lý Phật giáo đó, thì quý vị nghe hai cái chữ nó rất là nhiều, lý và sự. Okay? Lý có nghĩa là chân lý, sự có nghĩa là cái hiện tượng. Okay? Right. And 是就是the thing that manifestations 现象呗。Okay, that's the 是 refers to that. What does it mean? In engineering, can you relate that in the engineering world where can you relate to the principles versus the manifestations? The theory behind it. And the manifestation is the applications, the implementations of the theory. For example, when you watch a TV set, the way that the TV set functions is there's a light, some light that paints the screen, pixels by pixel, okay? And what it is actually is everything that we see visually is actually on the TV set is actually the result of a lighting different parts of the screen, okay, based on a mathematical formula. Okay, so principle is the math theory behind that process, and manifestation is the actual process of using the hardware to actually implement the picture, to create the picture. That's manifestation. Is it clear? Quý vị nghe có hiểu không? Là cái lý với sự như vậy này. Chẳng như cái việc quay TV đó, thì cái TV á, cái hình của cái đài truyền hình đó, của cái màn ảnh đó là có một cái đèn mà nó rọi nó cái màu khác nhau. Tùy cái màn ảnh nó rọi những cái màu khác nhau trên màn ảnh thì nó tạo một cái hình ra. Thì theo cái lý về sự, cái lý có nghĩa là khi mà cái máy nó dùng cái máy để mà nó chiếu màn ảnh, nó sơn màn ảnh như vậy, thì nó dựa vào một cái lý thuyết của toán học, nó diễn tả, nó mô tả một cái theory, cái theorem, okay. Rồi xong rồi khi mà quý vị dùng cái đó, rồi khi dùng cái máy, chọn một cái máy, dùng cái loại dụng cụ khác nhau để mà rọi cái đèn lên đó, những cái đó gọi là cái sự, cái lý là cái lý thuyết ở sau của cái sự việc này. Còn cái sự là cái mình sử dụng cái lý đó, áp dụng cái lý đó. Ok? 所以说这个理的部分就是所谓的这个就是理论，就是我们一般人来讲的理论，那事呢就是应用的部分。Any questions? Ai thắc mắc gì không? Ai có thắc mắc về cái lý và sự không? Okay. There is inherent order here that's critical. Có một cái khi mà nói về lý với sự, nó có cái trật tự rất là quan trọng. Trật tự chỗ nào? As it says here in the slide number 18, trong cái tấm 18 này nó rõ ràng lắm. Okay.
Mà quý vị nếu không để ý, phần lớn ta đọc, ta coi cái này, ta đọc sách, biết bao nhiêu sách, không ai hiểu cái chuyện này. So you don't pay attention, you won't catch it, or you may be able to read 100 books on Buddhism, you still don't get this, because it's not that obvious to you. Tại vì nó không phải là cái mà quý vị có thể thấy được. Mà cái này là khi mà quý vị tu tới nơi tới chốn sẽ thấy được cái cảnh giới như vậy. This is what happens when you practice, when you go through these phases. That's when you understand. Okay? This is the secret about Buddhism. And lots of things about Buddhism, you have to do it before you understand. Đây là những cái bí mật về cái Phật giáo, là quý vị phải làm quý vị mới thấy được. Okay. For example, this morning we talked about the fact that yesterday a group, several people decided to try to sit for 24 hours. Giống như ngày hôm qua, sáng nay mình nói Pháp á, thì nó kể là ngày hôm qua có một nhóm 7 người đã quyết định là cố gắng ngồi thiền 24 tiếng đồng hồ. Để làm được tới đâu. And after they did it, that's when I explained to them some of the lessons they're supposed to get. Sau khi họ làm rồi, thì tôi mới giảng cho họ cái lý do tại sao phải làm như vậy. Nhiều khi cái việc phải làm rồi tôi mới giảng được. Sometimes I cannot explain to you until you do it, after you do it. That's when you get it. That's when you, after you do it, then I explain it to you, then you understand the principle behind it. Thì nhiều khi phải đợi quý vị làm xong rồi tôi giảng, quý vị mới hiểu được, thấu rõ được cái lý hoặc là cái lý do. It could be the principles or the reason behind it. So this small group here did quite a feat. It is extraordinary. Well, I must admit, I'm very impressed with these 7 people. They did good. They did things that normal people don't dare do. Ngày hôm qua cái 7 người đó họ làm một cái chuyện mà nó chuyện không phải là rất là đáng phục, tại vì người thường làm không nổi. And because of that, I explained to you one of the few things they're supposed to learn from it. Sau khi họ làm rồi, có mấy người làm thành công, có 2 người làm ngồi được 24 tiếng đồng hồ. 2 of them made it to sit for 24 hours. After that, I explained to them what they're supposed to understand from that. I noticed that someone was supposed to be here on Friday. No. I mean, there's some who would even dare go near this kind of event. Có những người không dám tới gần mấy chuyện này luôn nữa. And so they said, they explained the thing to them, and I congratulated them. And they're supposed to get a few more things, but they didn't get it. Therefore, maybe next time around. Họ đáng lý phải biết thêm một tí nữa, nhưng đều họ không có nói ra. Tôi cũng chưa giảng cho họ nghe. Chắc là đợi lần sau họ làm nữa tôi sẽ giảng tiếp. Okay. They got a few very important lessons that few people understand. Ngày sáng nay họ làm những cái sự cố gắng, cái sự nỗ lực đó, họ làm cho họ hiểu, có thể thành tựu những cái mà người thường làm cái nào hiểu không được. That has to do with the fact that sometimes you have to do what you're told. If you do it, then you have the chance to understand. You don't do it, then you won't ever get it.
Tại nhiều khi cái vị phải tin lời người thiện tri thức, người thiện tri thức là biểu làm cứ làm thôi. Yeah. Mà nếu cái vị đòi hiểu, if you try to understand what a good no advisor's reason, he can't tell you. Nhưng người thiện tri thức nhiều khi rất nhiều khi người thầy không nói cái vị được, bắt cái vị làm rồi giảng mới được. Sometimes you have to do it before it can be explained to you. So what does it mean? Nên nghĩa là sao? You have to earn a lesson through. Cứ phải học cái phải học cái bài học bằng trả với cái giá nào? What's that? What's that? Là cái gì? I have such a good lunch today that everyone is sleepy. Ngày nay ăn trưa ngon lành, ăn chả giò ngon lành, rồi ổi ngon lành, bây giờ ai cũng buồn ngủ hết. Everyone is sleepy now. Such a good lunch. What's the point here? Why is that you have to do it before you can be told? Nhưng khi tại sao quý vị phải làm mới giảng quý vị được? Có nghĩa là sao? Yes. Không làm thì không hiểu được. Yeah. You can't explain a person who never cooked before how to cook something unless they've done it. Even though they don't do it well, at least they go through the experience, so they know, what this boiling water means. What does it mean, medium heat? Right? So all these things, you need to actually do them before you can relate to the meaning. I used to read instructions on how to install some plumbing. I don't really know what it means. To the person who did plumbing and have some plumbing experience, they understand immediately what those terms means. But if you've never done it before, you can't connect to them. Cái gì biết không? Phải làm á, lúc đó giảng nghĩa mới được. Chẳng như muốn nấu ăn á, phải biết là cái đun nước sôi là làm cái gì. Cái lửa nó vừa, lửa mà nhẹ hay là vừa nó nóng á, là nó khác nhau chỗ nào. Mình phải biết. Mình phải làm rồi mình mới biết được. Bây giờ mình làm không có đúng, mình làm trật đi nữa, nhưng đều mình qua cái kinh nghiệm đó rồi á, mình mới hiểu cái lời giảng mới hiểu được. Phải làm, tay chân phải làm. Someone asked me, give me a reason why I should be sitting here for 24 hours. I don't have a reason I can't sit. Đó, có người hỏi tôi, vậy tôi ngồi 24 tiếng làm cái gì? Thầy phải cho tôi lý do tôi mới ngồi được. Không có lý do tôi ngồi không được. What does it sound like to you? Quý vị nghe sao? What does it sound like to you, Jasmine? I need a reason for me to sit. Otherwise, I can't. What does it sound like to you? Is this person going to make it? Absolutely not. You knew immediately the person who asks that kind of question will not make it. Is it clear? We agree on that? Có người hỏi tôi ngay lập tức, nói thầy phải cho tôi lý do tại sao tôi phải ngồi 24 tiếng làm cái gì. Tôi ngồi 24 tiếng làm cái gì. Thì cái người mà hỏi như vậy, tôi biết ngay người này làm không được ngay lập tức. Tại sao vậy? Why is that? Why you know that this person is not going to make it? Some of them don't dare ask me. Có nhiều người không dám hỏi tôi. Có người này dám hỏi. This person dares ask me. So I give this person credit for daring to ask me. Some others just quietly protested. It's not my problem. But
Why? How do you know, Roberta, that this person is not going to make it? How? No answering that one. Okay, fine. You're playing politics. Bà này mới nhìn bà không chịu trả lời. Bà nói tại vì muốn đụng vào cái chuyện này. Hả? If your teacher tells you to do something and you refuse to believe the teacher's words, you're not going to do it very well, are you? You're not going to give it your best, are you? Ông thầy nói quý vị, nên làm cái chuyện này đi. Một cái vị nói là cái tâm quý vị không tin ông thầy, thì cách việc làm việc của quý vị, cách thực hành của quý vị, nó thiệt sự nó có thành tâm là không thành tâm, hết sức là không hết sức. Will you go all out? Will you give your all? You won't. If you don't believe in your teacher, you will not give your all. And you will stop yourself. Nếu quý vị không tin ông thầy á, thì quý vị không có nỗ lực hết sức của mình. Và quý vị tự cho phép mình bỏ cuộc. You will not believe in a teacher and you allow yourself to quit. There's one person out of 7 that I did not prepare. Một trong 7 người đó tôi không có sửa soạn cho cái bà ta. Tại vì tôi không biết bà ta sẽ tới tham dự. Because I did not know that she would be here. But the remaining 6 have been well prepared. 6 người còn lại đó đã sửa soạn rồi. And 4 of them quit. Đã 6 sửa soạn cho 6 người rồi đó. Mà 4 người bỏ cuộc. You don't realize how incredibly difficult for you to be able to have 24 hours you can devote on one thing and not get interrupted. Quý vị biết không? Cái cơ hội để có thể làm một cái việc trong 24 tiếng đồng hồ liên tiếp mà không cần phải làm gì khác. Cái phước báo nó lớn không thể tưởng được. It requires incredible amount of blessings. Incredible amount of blessings, trust me. I told this morning about another monk who can sit for 8 hours because when he hits 8 hours, what happens to him? Couldn't take it. Sáng tôi kể một cái ông thầy đó ngồi được 8 tiếng đồng hồ, rất hãnh diện ngồi được 8 tiếng đồng hồ. Thì thật biết là sao? Ngồi tới 8 tiếng đồng hồ, phước nó hết và đứng dậy. Không tin ông thầy. Didn't have enough faith in his teacher. So he stopped himself after 8 hours. Thành ra tự chặn về sau khi 8 giờ. That is the principle. Đó là cái lý đó. You get it? Quý vị thấy cái lý không? Có cái lý vậy phải làm cái sự tôi mới giảng cái lý quý vị được. That's the principle behind it. I need people to do it before I can explain to them. That's nomenon and phenomenon. Đó là lý và sự. 所以说，没有先做的人，就是因为信心不足。Any questions? Ai có thắc mắc gì không? So you see the order. Quý vị thấy cái thứ tự. Người thầy thấy cái lý. The teacher says the principle behind it. He tells you, do it. The instructions are based on the principles. Cái lời hướng dẫn của người thầy á, nó dựa trên cái lý, chứ không phải nó vô lý. Nên quý vị làm mới giác ngộ được cái lý. You have to execute, follow the instructions for you to get
the principles behind those actions, behind those instructions. 所以你一定要先做到这个事，你才可以了解这个理。Ông thầy á, ông dạy cái vị á, ông có cái lý, ông biết cái chân lý ở sau đó rồi. Ông chỉ cái vị con đường đi. Còn vì cái vị bước đi á, từng bước á, đi đủ xa sẽ thấy được cái lý ở sau nó. Mà nếu không chịu đi thì không thấy được. Có ai giảng cái vị lý với sự như vậy chưa? Anyone ever explained to you phenomenon that way before? I can tell you I never read it anywhere else before. Tôi cam đoan cái vì tôi đọc biết bao nhiêu sách này, chưa có ai bao giờ giảng cái lý với sự như vậy hết. And you owe it to those 7 people who did it. And 5 failed and 2 succeeded. Cái vị nhờ cái bài học này nhờ 7 người đó. Họ hy sinh, họ làm. 5 người thất bại, 2 người thành công thì mới học được cái bài học này. It takes 2 people to succeed before I explain it to you. If all 7 people fail, I'm not going to explain it to you. Nếu ngày hôm qua mà không có người nào làm ngồi được 24 tiếng đồng hồ, tôi không nói chuyện này đâu. Do you see now the advantages of the Great Assembly Dharma? Quý vị thấy cái đại lợi ích của cái pháp đại chúng chưa? On your own, you will not be able to see all these principles. Ngồi tu một mình không thấy được mấy cái lý nào đâu. Nên tu chung người khác, người ta giỏi hơn mình đó, mình nghe, mình học lóm người ta, mình vừa hơn người ta. On your own, you will not be able to understand these principles. You lean on others who are more competent than you for you to learn about these principles. That is the Great Assembly Dharma. Any questions? Is it clear? Is it clear why Mahayana Great Assembly Dharma is incredible? Vậy quý vị thấy cái pháp đại thừa, pháp đại chúng nó pháp tuyệt vời. Because we aid each other in cultivation. Tại vì nó tuyệt vời chỗ là chúng ta giúp đỡ nhau để mà tu hành. Some of us will excel at others, at things that others cannot, do not. Chúng ta có nhiều người có cái khiếu làm được chừng này, người khác làm không được. I can tell you the 2 people who succeeded yesterday, the Kung Fu is not the highest. They're much higher level Kung Fu people, but who failed miserably. Ngày hôm qua là cái người mà 2 người mà thành công nó công phu họ không phải là cao nhất. Có nhiều người công phu cao hơn người kia nhiều, mà họ thất bại. Mà cái người công phu thấp có cái khiếu làm được, có người kia làm được. The low level Kung Fu has the makeup, has the roots, has the potential to accomplish that Dharma, whereas high level Kung Fu do not have enough roots, good roots to accomplish it. Cái người mà công độ thấp hơn á, người ta có cái căn cơ để ta tu cái pháp đó. Còn cái người căn cơ có trình độ cao hơn á, không đủ căn cơ để tu cái pháp đó. So therefore, do not feel that since your Kung Fu is high, that means you're top notch. No, you're not. Đừng có nghĩ công phu mình giỏi có nghĩa là mình hơn mọi người đâu. Không có đâu. Mọi người có cái khiếu khác nhau. Everyone has their own distinctive competences. And we lean on each other to make progress. Mình hợp lại với nhau để mình dựa vào cái khả năng
tài năng của một người đặc biệt đó để mà tiến bộ. Một cái bài học tôi dạy không là không được bỏ cuộc, mà vẫn bỏ cuộc như thế. I've been trying to teach people for the last 4 months. Do not quit. And you always quit. You always find reasons to quit. I cannot believe it. Không có căn bản để mà tu. You don't have the foundation to cultivate. Tưởng mình giỏi, không có căn bản, sao xây lên cao được? You don't have the foundation. How can you build? The skyscrapers. Đòi vói lên cao, mà không có căn bản sao vói được? I'm not saying you must build skyscrapers. Tôi không nói là tất cả mọi người đều phải xây cái nhà lầu chọc trời. Tôi nói những cái người mà thực sự muốn trong tương lai xây cái nhà lầu chọc trời đó. Okay. All I'm saying is if any of you would consider that maybe in the future you want to build your skyscrapers, then you have to work on your foundation. Thì quý vị phải lo đầu tư vào cái nền móng quý vị bây giờ. So that's the thing. We have in the assembly, the people who are not interested, they want to watch and see how those people fare and whether they hurt themselves or something happens. Có nhóm người muốn do dự là coi thử người ta cái nhóm ta làm ra sao để coi thử là người ta có bị thương là có gì để or they like some engineers, they rather wait and learn from them. Có nhiều người khác muốn nghe lóm thôi, ngồi thì mình thấy dễ đò tới mình làm công quả thôi, mình ngồi mình nghe lóm học những bài học người ta thôi. The smart people like that, they don't have to work for it. Nghĩ là không cần. But they don't realize it. When they do it, that's when they learn more things from their own perspective. Mỗi cái người làm đó, họ có cách nhìn khác nhau, cái căn cơ mọi người khác nhau. Làm một chuyện thôi, cùng một chuyện, để các căn cơ nó chín khác nhau. You do the same exact thing. You sit for 24 hours, but each one of you, your root roots have different kind of root roots. You will understand different things. That's what's fascinating with this process. Mọi người căn cơ nó khác nhau. Ta cần cái môi trường, cần cái duyên, cái căn cơ nó mới chín được. Khi nó chín, quý vị sẽ hiểu khác nhau. Yeah. Hai cái người mà gọi là thí mạng là cái người mà hưởng. So the two who dare go all out, give it their all. Okay. They're the one who got the most out of it. Là cái người mà được hưởng nhiều nhất. Any questions? Ai thắc mắc gì không? I'm not scolding you. Không mắng quý vị đâu. Tôi chỉ thất vọng thôi. I'm just so disappointed. Because, yeah? What? I'm sorry? I said, sure you're scolding us.
Really? No, you got me all wrong. I'm really a nice guy. I wouldn't dare. You're too important. You're too smart. You're so smart, you know exactly what you want. I wouldn't dare scold you. No, that's a fun part of teaching. I see the people growing in different ways. You sit there and you watch people. It's just so fascinating to learn so much about teaching people. Cái học là cái dạy là cái hay lắm, tại mình cần dạy, mình cần học hỏi thêm. Okay. So I can't wait until more people come and I learn more. Càng nhiều người gần tới tôi cần học hỏi thêm. Tôi thấy cái căn cơ mọi người nó khác nhau. The more people of different potential, they you have to teach them differently. So it's fascinating. Okay. Any other question? Ai thắc mắc coi muốn có nói gì không? Sao nhập lạc? Tự thử thôi. Mấy tiếng là quá trời rồi. Nhập lạc ta biết không? Mấy người thường nói cho quý vị nghe này, sự thật như vậy này. Bất cứ người nào vào cái đạo tràng khác á, tới bằng Phật thế nữa, ngồi đến 10 mấy tiếng, chân nó bong ngay lập tức, chịu không nổi đâu. Cái chỗ này mới không bị như vậy thôi. Quý vị đừng có tưởng bở, đừng có ý nó, bây giờ ra nó, bây giờ đừng nói nghe bạn nói gì lắm, tôi là như vậy, trình độ tôi thấp vậy, tôi biết cô là trình độ cao hơn tôi nhiều, cứ tới cái chùa cái ngồi đi, ngồi 12 tiếng qua thế đi, ngồi 12 tiếng chân nó bong ngay lập tức. Chỗ mình không bong đâu. Bây giờ mấy cái người mà thành công, mấy cái vị thành công rồi, cái vị ra bất cứ nào chỗ khác nào, cái vị ngồi 12 tiếng không sao hết. Nghĩ đã ngồi bây giờ ở đây được á, ra ngồi chỗ nào cũng được hết á. Người lần đầu tiên mà ra chỗ khác ngồi á, chân nó sẽ bong ngay lập tức. Tôi nói trước cái gì đó. Đừng có xúi dài người ta. Cái chỗ này mới không bong chân thôi. Tôi đã bị bong chân ở Vạn Phật Thành rồi, tôi biết. Bà nào? Cái bà mà mít mật đó, mít đỏ mật đó. Quý vị không biết, tôi sửa soạn cho quý vị mới ngồi được. You've been prepared. That's why you were able to sit. Without proper preparation, you will injure yourself. Nếu quý vị mà không được sửa soạn, quý vị sẽ dễ bị thương lắm. Then this is not something you can practice anywhere. Cái pháp này không phải chỗ nào tu cũng được đâu. It's only here. Yesterday only. Ngày hôm qua một lần thôi. Next time is no guarantee. Lần sau cái gì ngồi bong chân ráng chịu. Next time you sit, you dare sit, and you hurt your legs, is your problem. You only look out every now and then, once in a blue moon. It's no guarantee, okay? Yeah. You go anywhere else. I don't recommend you do this. I hope the people who listen to our MP3 file don't say, oh, they can do it, we can do it too. If they do it, they will find out they will hurt themselves. This is done under supervision. Quý vị đừng có tưởng có nhiều người nghe rồi qua mấy cái DVD được nghe mấy cái file mình nói internet nói là cái ông này cái chùa ông này họ rủ nhau họ ngồi tỉnh bơ, ngồi mấy tiếng tỉnh bơ, mình bất chước mình làm đâu có gì khó đâu, họ làm được mình làm cũng được. Phần lớn những người ta làm bất chước mình làm như vậy họ sẽ bong chân hết, đong chân bẹo lưng hết.
Cái này là làm có sự hướng dẫn mới làm được, đâu phải làm khơi vậy được. Yeah. She says that she felt that my presence here at the temple was very helpful. She was in great pain when on the 8th hour she couldn't take it. Bởi vậy mấy cái ông kia mới bỏ cuộc. Cái ông thầy đó 8 giờ chiều cũng nói bỏ cuộc. Có từng cái bức tường, có từng cái hàng rào khác nhau. 8 giờ là một cái hàng rào mà ông không biết. So the 8th hour she couldn't take it. I explained to her that 8th hour is one of the barriers. Thành ông thầy ông đẩy ông đụng vào cái tường 8 giờ ông đứng dậy. So that monk when he hit the 8th hour barrier, he stood up. And didn't even know, mà không biết luôn. Bị thất bại mà không biết. And then she also says that ruler, she was sitting there and she was and then all of a sudden she felt there's this energy and she looked around and turned around and she saw me right behind her. All these people have too much imagination. Mấy người này tưởng tượng nhiều quá. You should not, yeah. For the record, you should not believe all wives' tales, okay? Nói cái gì nghe, cho nó rõ ràng, cho nó minh bạch. Đừng có tin mấy cái chuyện hoang đường như vậy. All wives' tales, you know what that is? Lão婆的故事。我要相信老婆的故事。No such a thing. Yes. Một lần thôi, hên may mắn ngày hôm qua được chó ngáp phải ruồi thôi. I said it happens only once in a blue moon. And Ngô Dính says, I wish you could do this every day for 6 or 7 hours. I feel so good. Cái bà có Ngân nó tham không thể tưởng được. Được một lần ngày sáng đòi ngay mỗi ngày mình phải làm cái thầy 6-7 tiếng một ngày cái thầy. This woman is so greedy. Cái bà này tham không thể tưởng được. Yeah, well, Lon says me too. They're all the same, too greedy. Đâu có phước mà làm như vậy được. You don't have enough blessings there. It takes a lot of blessings. Oh well, there's always next decade. 10 năm sau có thể. Đừng có sợ mấy cái chuyện mà người ta không biết là tôi tha thứ hết.
đỡ cho người ta hết, không có chuyện quan trọng. Tới chùa mình người ta không biết pháp, người ta làm bậy thì tôi tha thứ cho họ. Sau khi tôi giảng rồi mà họ vẫn tiếp tục làm bậy thì lỗi của họ, không phải lỗi của tôi. Mình chưa giảng cho họ thì lỗi của tôi. Tội nghiệp. Tội nghiệp. Đâu có được sửa soạn đâu. Cái bả lì không được sửa soạn mà cứ y mấy cái người mà tu nhà nó mà tu ở nhà tụng kinh buổi sáng, công phu khuya rồi niệm Phật rồi thiền là nọ ngày 1 tiếng đồng hồ. Thành ra gặp cái cơ hội tu mừng lắm, chạy tới tu, tưởng đâu là ngon lành biết không? Tứ thiền gì? Ai biết là con tứ thiền nó có gì mừng cho cổ. Ngồi cũng đau cũng chịu cũng nổi, bỏ cuộc. Tu có người thầy hướng dẫn, chắc tu mình ráng mà chịu. So that shows you the point I've been telling you. You go, you cultivate by yourself, you're on your own. If you cultivate under a master, sometimes the master is able to help you. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes, Thomas. Just wondering why Master Hung Sure would say that like 8 hours is kind of this limit. I mean, I've heard stories of a lot of other monks up there sitting much longer. You have to ask him, how do I know? I don't care. It's none of my business. I can't care less about what he does. It's his life, it's his cultivation. He's not my disciple. What do I care? I only care about these people because they asked for my help. He didn't ask for my help. What do I care? Why need to comment about this? Every time I comment, I'm helping people. Not because I want to comment. I'm commenting to help people understand. Not to gossip or not to show off. It's your problem. It's his problem. It's none of my business. I mind my business. Do not waste my time. Hỏi tại sao cái ông thầy kia là ông ngồi 8 tiếng mà có nhiều khác ngồi nhiều hơn. Tôi nói cái chuyện nói chuyện của ông sẽ chuyện của tôi, hỏi tôi làm cái gì? Ông đâu phải đệ tử tôi, người ta hỏi tôi làm cái gì? Chuyện là để tôi nói bàn luận, tại tôi muốn giúp đệ tử tôi hiểu, chứ đâu phải là cái chuyện là chuyện của ông, là chuyện của tôi đâu, tôi đâu cần biết đâu. Tôi đâu có cái chuyện mạnh ai nấy sống, mạnh ai nấy tu, hồn ai nấy giữ. Chứ ông tu là chuyện của ông không liên quan gì với tôi hết. Đừng có tưởng tôi thích mở miệng tôi nói là tôi chê người này hay là nói người này không có đâu. Tôi nói để tôi giảng cho học trò tôi, chứ đâu phải nói cho người ta nghe, hay là nói hay là chỉ trích hay là khoe khoang đâu, không có đâu. Mình nói để mình giảng cho cái người ngày hôm nay hiểu thôi. Còn cái chuyện người khác là chuyện người khác. Tôi không liên quan. Cuộc đời tôi không lo chuyện người khác. Tôi chỉ lo cái chuyện của tôi thôi. I worry about my business. I don't look at other people's business. It's none of my business. Chuyện người khác là chuyện họ tự lo đấy, không phải chuyện của tôi. Yes. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Yes. Okay, I thought no one would notice. Có người hỏi cái này mà tôi tưởng không ai để ý, nên tôi cũng thèm giảng luôn. Someone paid attention, that's why I was about to skip this, but since someone caught me, so I will explain it to you. It's two different processes. Hai cái nó khác nhau. Process is two different processes, nomenon, phenomenon. Cái lý với sự là hai cái sự kiện nó khác nhau, hoàn toàn nó khác nhau. Sự
事理是两种不同的。They represent different sets of challenges. Hai cái có khó khăn nó khác nhau. 它们代表两种不同的考验。I will give you this example. Nói cái việc cho quý vị biết như vậy nè. In academia, they spend a lot of efforts coming up with a theorem. Trong cái người mà giáo sư đó, ngành giáo dục đó, giáo sư đó, người ta bỏ rất nhiều thời giờ làm nghiên cứu để mà khám phá được một cái định luật mới. Ok? Khi mà khám phá định luật mới rồi ấy, là công việc họ xong rồi. Có nhiều người ta bỏ một cuộc đời họ không làm được cái gì, định luật gì nữa mới quan trọng hết. The people who devote their entire professional life, academic life, and not be able to come up with anything monumental, anything significant. Okay, they are not advancing the theories in any major way at all. So the difficulty lies in the ability, being able to invent, to create, and make significant contributions. Thì cái khó khăn của cái lý đó, là mình có thể có một cái hiểu đóng góp vào cái chân lý mới, có sự khám phá mới. Is it clear? Quý vị đồng ý không? Ai cũng biết chuyện đó. Everyone knows about this, right? Once you have a theory, a theorem, a new law, and you print it in the books and you teach to engineering students, rồi quý vị có cái định luật đó rồi, quý vị mới in cuốn sách đó, cuốn sách về kỹ sư, ngành kỹ sư. Rồi cái người kỹ sư mới nhìn cái định luật đó. Then the engineers look at that and say, how am I going to apply these principles? Cái người kỹ sư mới nói là cái luật nó như vậy rồi, thì làm sao mình áp dụng cái này vào cái vấn đề mình đang làm đây. Thì cái sự áp dụng nó có cái khó khăn, rất khó khăn. The application is not easy itself. Am I correct, Ước? You can talk all you want, but unless you know how to apply it in a way that's cost effective, that works, that's consistent, okay, you will not be able to go to the marketplace. So application has its own challenges. Thì trong mình giờ mình biết là mình có cái lý đó rồi, mình có cái chân lý, mình có cái định luật đó rồi. Nhưng cái cách áp dụng cái định luật nó có nhiều cái sự khác nhau nhiều lắm, có nhiều cái sự khó khăn khác nhau. 所以法师说，在事的方面，就是学术上面的人，他们花了非常多的时间去研究这个理论，但是呢，他们并没有办法有非常很重要的这个发现。那事呢，又是不同的另外一个考验，因为你要能够应用这个道理呢，不是有它不同的这个问题存在的。Okay, is it clear? Mình nghe nói, quý vị nghe hiểu không? Okay, so far so good. Similarly, when you cultivate, it's just the same thing. Nếu quý vị tu hành nó cũng như vậy. 所以当你修行的时候是一样的道理。You cultivate, quý vị tu. You cultivate, we teach you. Dạy quý vị, hướng dẫn quý vị. We teach you to do things. We direct you to do things. Chúng tôi hướng dẫn quý vị để quý vị thực hành những cái chuyện đó. And when you execute, quý vị nghe lời thực hành đó. Whether you read from a book from Master Sri Hoa, hoặc có thể cái lời hướng dẫn có thể từ cuốn sách của Ngài Tiên Hóa hoặc một vị thầy khác. But you follow the instructions and you do it, then you will awaken to the noumenon. Quý vị theo những cái lời đó làm á, thì quý vị sẽ ngộ được cái lý. If you do not follow the instructions, you will not awaken the principles. Quý vị không chịu theo nghe lời làm á, thì quý vị sẽ không giác ngộ được. 所以说，在修行方面，如果你遵守这个
给你的指示去实行的话，就是做这个事的方面，你会因为如此而了解理。Yes, Thomas. Does the following instructions and the doing of it, does that belong to the phenomenon manifestation? No. 所以他的问题是说，遵从指示是不是理是理的一种现象 What does it belong to, Roberta? You're shaking your head. You don't know? When you follow instructions, all the instructions of good no advisors, the first line is that it's to help you understand the principles. Những cái lời nói, lời chỉ dẫn đó, nó bị ngồi 24 tiếng này, làm sao say, sit 24 hours. That's the instructions. Okay. You do it, then you awaken to the principles behind that. Why you want to sit for 24 hours. You don't sit for 24 hours, no one's going to teach you. We will not understand the principle behind it. Quý vị, dạng như một biểu ngồi 24 tiếng đồng hồ đi, ngồi để làm gì? Ngồi, sau khi ngồi 24 tiếng rồi, có thể hiểu được cái lý. Tại sao phải cần ngồi 24? The principles is only explained afterwards, not before. Let me remind you. 所以说这样做24个小时是你的指示，那你做了之后呢，才会解释给你为什么要这样做。Đừng phải nhớ, giờ tôi xin nhắc lại quý vị, cái lý nó chỉ có thể ngộ sau khi quý vị làm, chứ không phải trước khi quý vị làm. So far so good. You got the principles by following instructions. You don't sit there and say, how come this monk says this? He's telling me something else. Someone else telling me something else. You're thinking too much. Đừng có ngồi đó suy nghĩ, tại sao ông thầy nói như này, ông thầy kia nói này, ông thầy nói khác. Quý vị đang suy nghĩ nhiều quá. Okay? You just do it. Like, you follow the master to go to San Jose for 24 hours. Chả như cái bà kia đi theo ông thầy 24 tiếng đồng hồ chơi vậy đó. Cái hộp tuần nào leo xe đi theo. Every week she hops on the car and says, I go with you. Don't have to understand a damn thing. Không cần biết cái gì hết. Chỉ đi làm thôi. We go to San Jose, you follow along. You don't try to understand. Không có hiểu gì hết. Đi làm thôi. Okay? So you then you have a chance to understand the principles. Let me be specific. Đừng nói quanh nó co. Tôi nói thẳng tới đề tài thôi. All the instructions, okay, are designed to help you build your foundation. Những cái việc làm này đó, những cái lời chỉ dẫn này là đang giúp quý vị xây cái nền móng của quý vị. 所以我很清楚的告诉你们，所有给你们的指示都是在帮助你们打你们的基础。Cái nền móng là gì? Of course you don't know what it is. I know what it is. That's why I'm teaching you. Cái nền móng là cái tôi biết nó là cái gì. Quý vị không biết là cái gì. Bởi vì tôi mới cần dạy quý vị. Quý vị mới tự mò quý vị kiếm ra. If you try to find out what the foundation, discover what your foundation consists of, you will not be able to figure it out. Không thấy được. Cái người thấy rồi á, người ta biết cái người đã từng xây cái nhà lầu chọc trời rồi, ta biết cái nền móng nó phải cần như vậy. The people who have built skyscrapers before, they know what it takes to build a skyscraper. You don't. You haven't built one yet.
Quý vị chưa xây nhà trọc trời, làm sao mà hiểu làm sao xây nhà trọc trời bây giờ? Thành phải khiêm tốn như vậy. Mình chưa biết, mình ngửa tay mình xin, give me the instruction, giúp cho con hiểu làm sao xây nhà trọc trời. You have to be humble. Mình biết khiêm tốn. Mình nói là con chưa biết xây nhà trọc trời, xin thầy xin cô dạy cho con xây cách xây nhà trọc trời. Chưa xây mà sao mà đòi lên đòi xây được? You will fail miserably if you try on your own. Agree, text? I'm not sure. 所以说，老师说你们当然不知道那是什么，就是说那个有盖过高楼大厦的人才知道如何打这个基础，不然的话，你们要去试着了解要如何打这个基础是没有办法，因为你还没有到那个做成过这样的事情。So you. The instructions are help you build your foundation. Thì những cái lời đó, những cái cách lời hướng dẫn đó là giúp đang xây mục đích đầu tiên hết đó, là giúp quý vị xây cái nền tảng. Okay? Any questions so far? Nghe nói chưa? What's the foundation for? What? It's not recording? The camera? You're supposed to download it, and you use a different card. You're supposed to download the file and then switch card and wipe the file from the card. That's all there is to it. This Danny guy, what is he doing? He's not training people how to do this properly? He might be risking getting fired if he's... Anyway, so what you build a foundation to do what? Xây nền tảng là làm cái gì? I'm helping you build a foundation for you to destroy your ego. Tôi đang giúp quý vị xây cái nền móng để quý vị diệt cái bản ngã của mình. Okay? That's the nomenon. Cái đó là cái lý. Cái lý là không có ngã. The nomenon, the principle is that there is no self, but you cannot get to it unless we show you how. Cái lý đó nói là mình không có cái ngã. Nhưng để quý vị không biết làm sao mà tới cái vô ngã, thì chúng tôi phải dẫn dắt quý vị làm sao để mà xây, để mà đi phía nào để mà tới được cái vô ngã. Đó là cái lý. Hiểu chưa? Is it clear? We all know there's no self. You should be selfless. But you're so full of yourself. How are you going to get there? You have to show you how. You cannot figure it out by yourself. Why? Because you stop yourself. You stop yourself on 8 hours. You stop yourself at 12 hours. You stop yourself at 13 hours. That's a self. Who else is stopping you? And you stop yourself at 0 hours. Let's not forget. Cái gì nghe không? Chúng tôi phải giúp quý vị, nói quý vị là cái lý, nói là quý vị, cái lý là không có ngã. Nếu quý vị, cái người quý vị là quá ngạo mạn, quá tự tin, cái ngã nó đầy hết á. Ok? Tự mãn dễ sợ lắm. Thành ra quý vị, thành chúng tôi phải
giúp quý vị cái phương pháp để mà thấy được làm sao mà dẫn quý vị tới cái vô ngã. Mà đang lúc cái đường đó thì cái vị ngã lập tức nó chặn quý vị. Tại vì quý vị không thể nào tự nghe lời mình được hết. Quý vị tự nghe lời một cái là sau 8 giờ sẽ ngừng lại, sau 12 giờ sẽ ngừng lại, sau 13 giờ sẽ ngừng lại. Tại ngã nó tự chặn mình. Yourself, cái ngã nó phá đám. Cũng nhiên có những người mà sau 0 giờ đã ngừng lại rồi. Rất nhiều người. The overwhelming majority are at 0, okay? There is no rush. There's no rush. Không có gấp ở here đó. Yes, there's no rush. There are other alternatives. Có nhiều cách khác nữa. Don't worry. The master has a lot of tricks. Thầy có nhiều cái phương pháp khác nữa. Okay, don't feel bad. So the principle is that there's no self. Nhớ cái lý đó, không có ngã. Thành phải dù quý vị sẽ dẫn quý vị làm sao mà tới cái chỗ vô ngã đó. So we need to guide you. Go through all these minefields until you see there's no self. Phải dẫn quý vị lèo lái tùm lum tà la hết để quý vị tới cái chỗ mà thấy được không có cái ngã. Until that happens, you will stop yourself. 理论上是没有自我的，但是呢，你要教你做，给你这些指示，让你做到，你可以慢慢看见到说是没有自我的，因为你没有办法看到，是因为你的自我呢，停止让你自己去发现说是没有自我的。So far so good, nghe rõ ràng không? Okay. Then self says, "Oh, I'm too busy preparing for the pictures." What are you do? He said, "Okay. What you're doing is so important for the master." Okay. Có nhiều người nói, "Ô thôi con phải kiếm cái cài tóc cho nó đẹp để con chụp hình cho nó đẹp. Tại không có hình đẹp sao mà thầy in sách được." Đúng, con đúng. Cái ngã mình nó như vậy đó. Okay. So, you see how difficult. Quý vị thấy nó khó khăn vậy. Now you realize I was BSing you. To get you to understand the principle is so difficult. It's not easy at all. Thấy không? Dẫn quý vị tới để thấy được cái chân lý là không có ngã đó. Nó khó không thể tưởng được. Quý vị cứ tự chặn mình hoài. Because you always stop yourself. You always are not willing to cooperate. Tại quý vị từ thọc bánh xe mình. You always stop yourself. One way or the other. I don't like her. I hate her. This is too much for me. You force me, I quit too. Why do you force me to do things? I thought you were a nice person. You're so mean. Người nói tôi vậy, thầy cứ ép con hoài, thầy cứ bắt con làm những cái mà con không thích, thầy cứ bắt con làm việc với nó. Thầy ác quá đi, thầy mà ác như vậy con bỏ thầy đó. Bỏ giùm đi, cho tôi yên thân. Please quit. I have one less problem to worry about. Yes, question. Yes. No, Carol. This is not a complaint. Please finish the pictures. It's important. Stay at 0. He's so funny. She's so funny. Now that's why we have multiple events. Bởi vì mình có nhiều cái cơ hội khác nhau, mình có nhiều cái pháp khác nhau. We have many different chances. We have different dharmas. We have different
experience. Don't worry, đừng có lo. Bởi vì chúng tôi có nhiều thuật lắm. We have a lot of tricks up in our sleeves. Don't worry. Okay, so far so good. So you see how difficult it is for you to understand the principles. Is it clear? Okay. Now, let's get to the point. Now I bring you to the point where you say there's no self. Bây giờ, ví dụ đi. Quý vị thấy được là không có ngã. How do you know it's no self? Sao biết mình không có ngã? Huh? How do you know? You cannot tell. I can tell. How do you know there is no self? The one thing that you realize is this. You have no more sexual desire. I'm not looking at anyone, okay? Yin yu. Yeah. Làm sao biết không có ngã? Người không có ngã là người không có tham tình dục nữa. Dửng dưng. Yes, Thomas. Are you free from sexual desire? You dare raise your hand at this moment? Some people are just so naive. Bad timing. Very bad timing. Horrible timing. Mới nói chuyện không có tham tình dục, giơ tay ngay lập tức. Dài không thể tưởng được. Translate through Jing. Another brave soul, yes. So older people doesn't have the Are you kidding? They are on, what's that drug's name? Vajra. She Carol knows. Carol, please control yourself. This is terrible. Yeah. How do you know? Let me ask her, make sure how do you know? Okay. Có người hỏi là người lớn tuổi là sao? Có tình dục, tôi nói thời buổi nó có cái thuốc kích thích tình dục. Vajra. Yes, Thomas. What? Come again? He said once you're like a fourth stage arhat has gotten rid of the ego, you still have sexual desire. Who said so? You said that before. Maybe I was lying. He accuses me, I accept. I don't care. What do I care? You can say anything you want. I know what I'm saying. I don't care what you understand, what you're saying about me. I can't care less. You can tell me all you want. And so that you like that I claim that, that's such a case. Okay, I accept. What do I care? So sorry. No. Nonsense.
Hỏi rồi chứ không phải thầy giảng. Tôi nhớ rõ ràng thầy giảng là cái người khi mà mất ngã diệt cái ngã rồi á, thì không còn tình, thì cái người A La Hán mất cái ngã, hết cái ngã rồi nhưng đều vẫn còn cái tình dục như thường. Tôi nói đâu có đâu. Ông nói ông muốn nghĩ gì nghĩ, tôi đâu cần biết. Tôi biết tôi nói gì. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Oh, now the engineer has a lot of questions about sexual desire. You were saying that when we don't have the self, we can do. So that means that we are detached. And when we are detached, then do it or not, it doesn't matter. So you might still have the sexual desire, but it doesn't do you anything. So is that correct? You might still have sexual desire, but maybe you just don't care, or it's. This is a secret. The arhats have it. I cannot reveal to you. Yeah, you understand whatever you want. I don't care. Yeah. You got the drift? Some are free, some is not. Some things are free. I can't explain everything to you. There's a lot of things going on more than I can explain to you. Có nhiều nó phức tạp mà sao giảng hết cho quý vị được. This is what happens when you read about things and you hear about things. What you hear about things is not the whole picture. I cannot describe the entire picture for you. Okay? Quý vị nghe là nghe một phần thôi, sao nghe hết tất cả được? Làm sao giảng hết tất cả chứ quý vị nghe được? Muốn biết nhiều hơn thì phải trả thêm tiền. 法师说，有时候你们听到的，是，就是你们自己会加入一些想法，但是不是，我没有办法解释整个给你听。Okay, I cannot tell you everything because out of respect for the people who are cultivating and the patriarchs who did not explain it this way, I cannot reveal everything to you. Okay, I will. But not now. Tôi xin phép quý vị là tôi xin lỗi là tôi không thể nói hết tất cả quý vị được. Tại vì có những chuyện nói được, có nhiều nói không được. Có những chuyện mà tôi hiện giờ chưa nói được là tại vì các tổ sư không giảng quý vị, tôi không có quyền giảng quý vị. The reason I stopped myself is that the patriarchs did not explain it to you. Therefore, I respect their wisdom. Tôi tôn trọng cái sự trí huệ của ngài các tổ sư. Nếu họ không giảng quý vị thì tôi không giảng quý vị. Okay. 整个给你们听，是因为祖师们并没有解释，那我尊重他们的智慧。When you get there, khi quý vị tới cái cảnh giới mà nó vô ngã rồi, when you get to the stage of no self, okay, you will see it. Quý vị sẽ thấy được. Okay, I will see it. Tôi sẽ thấy được. Then I explain to you what to do next. Right now, I cannot tell you everything because then you go back and say, I know what to do. It's so simple. You do this and you do that and you do that. And you never do it yourself. It's baloney. It doesn't work like that. You have to earn your lesson. You have to be there before I tell you what to do next. I can't tell you before ahead of time. It would be self-defeating. 没有办法解释，我没有办法解释所有的给你们听。那等你到了那个境界的时候，没有自我境界，你自然就会知道怎么做。Explain to her that I'm doing this out of respect and I'm observing the patriarchs do not explain it, therefore I don't dare explain it. Now I understand their reason and their wisdom behind it. Okay? I'm protecting you from knowing too much. Tôi đang bảo vệ chứ quý vị tránh biết nhiều quá đi.
When you cultivate, lúc quý vị tu đó, quý vị chỉ nên biết vừa đủ để mà tu tiếp thôi. You only need to know enough to forge ahead. That's all you want. 所以当你修行的时候，你只需要知道足够可以让你往前进就够了。Yes, Thomas. That kind of related to a question I wanted to ask you about like how much reading I should do. Like the last time I talked to you about it, you said I should just read whatever I want and just encourage me to read kind of. But wouldn't that sort of be along the lines of just gathering maybe more information than I need? Reading what? What do you want to read? Just Master Huang's sutras and his books. And what else? That's mainly When you ask questions like that, you're not making sense. I'm disappointed because you lack accuracy in your formulation of things. When you say, you tell me to read anything I like, I said, I didn't tell you to read Playboy. Huh? What are you talking about? What kind of nonsense are you talking about? I didn't tell you to read about the erroneous monks who are writing a lot of junk. And you want me to answer your question? I'm not going to answer it. Translate. 所以他问说，他说，他想要知道说他要读些什么东西。那法师就说，他说他上次问法师跟他说他可以读任何他想要读的东西。那法师后来就说他并没有这样子告诉他，说他的问题并不正确，他解释的问题解释不正确，所以法师没有要回答他的问题。Okay, so anyway, let me summarize today this slide number 18 here by telling you that if you're not there yet, your objective is to awaken to the no self. That's the nomenon we're talking about. That's the first important milestone. Cái người mà chưa tới được này á, ngày hôm nay tôi nhắc cái tâm này nó quan trọng. Tại vì trình độ quý vị nó chưa được tới đó thì quý vị cái nhiệm vụ quý vị là ngộ được cái lý này là gì? Cái lý này á, chuyện đầu tiên quý vị cần nhắm tới và đạt tới á, là ngộ được cái vô ngã. Khi mà tới vô ngã rồi, tới khi mà khám phá mình không còn ngã. When you get there, you know that you don't have any sexual desire whatsoever. Nếu mà tới đó rồi sẽ biết là tại vì quý vị sẽ không tham cái tình dục nữa, không tham cái tình dục. You have no greed for sexual desire. 所以等你到了那个境界的时候，你就会发现说你是没有淫欲的。Then you come and see me. Đó quý vị tới gặp tôi. 那个时候你再来见。Is it clear? Then I will tell you and then I will tell you about the phenomenon. Sau đó tôi sẽ giảng cái gì về cái sự. Okay? Now, there's some people who made it there already, like the arhats. There's some arhats who made it there already. And they feel they don't need my instruction, then I'm not telling them. Mà có những người tới rồi mà không hỏi tôi không nói. Đáng chịu. 有些阿罗汉已经到达那个境界，他们觉得他们不需要更多的指示的话，那我就不需要解释了。It's your problem, not mine. Cái đó là vấn đề quý vị, không phải vấn đề của tôi. All right. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? After you awaken to the nomenon, there's still a lot of work to be done. Referring to the example of the application. Application engineering is very, very difficult. 所以当你了解这个真理了以后呢，还是有很多需要做的。
Not only is it horribly difficult, it also is the opportunity for you to really make money. Đó không phải là nó khó, mà tại vì áp dụng cái lý thuyết đó, nó rất là khó, nhưng vì biết áp dụng nó thì mới làm giàu được, mới có phước được, mới tạo ra phước được. What I mean by riches, make money, is that you create blessings. You have to create blessings. Okay. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? What? It's not supposed to be clear until you get there. Okay, no questions. Then also, when you accomplish the paramita, you then experience the bliss of that process. Cái vì thành tựu cái pháp ba la mật thì nó có một cái an lạc rất là hay. An乐不是极乐。Okay, all right. Next slide, number 19. Now we're talking about Vajra Prajna. Giờ bàn Kim Cang Bồ Rợ. Bây giờ bàn về cái Kim Cang Bát Nhã. So we're still discussing the title of the sutra. Đang bàn về cái đề mục, cái tên của cái kinh. Là Kim Cang Bát Nhã Ba La Mật kinh. So Vajra symbolizes Prajna. Kim Cang là tượng trưng cho Bát Nhã. And Prajna is the name of proper wisdom. Còn Bát Nhã là cái tên phạn của cái chánh trí. Because the Prajna, proper wisdom, can destroy afflictions, heavy obstructions, and as well as the ignorance. Tại vì cái bát nhã chánh trí đó, nó có thể phá các cái phiền não, những cái chướng ngại nặng nề, và thấu suốt hết tất cả những cái phàm tình, những cái vọng tưởng, và cũng có thể phá tan cái màn vô minh. And Prajna is replete with, there's a typo here. Are we updating the PDF files of the PowerPoint? We should update it. Not every week, but every now and then I do find some typos. So we should update them. Yeah. Only if they're different dates. Well, I think. No, I think I should tell you when to update it, because I'm the one who makes changes, and then we need to generate a PDF file for you, right? Yeah. So there's a typo. I think we should clean it up so that, out of respect for the online people. So Prajna replete the Mahayana root and nature. Nói tóm lại, cái bát nhã là nó đầy đủ với cái căn cơ đại thừa và bản tính.
般若，最后就是你可以具足 ，repeat is 具足。具足就是大圣的根性。根性具足。嗯？根性具足。大对。圣的根性具足。对。Okay, any questions? All right, number 20. Tấm 20. It's lightening up. We're talking about things that are a little bit easier for you to understand. Again, the Prajna Paramita Dharma is very profound. Don't try to understand too much. Cái pháp này nó thâm sâu lắm. Quý vị hiểu từ từ nó sẽ thấm và từ từ không cần phải hiểu nhiều. Okay, không cần hiểu ngay lập tức. We're talking about the Sutra. The general name of the sermons of the Buddha. Giờ bàn về cái tên của Tu Đà La hoặc là cái kinh là cái tên chung của tất cả những cái lời giảng của Phật. The Sutra has several meanings. The first meaning is an emanation. Nghĩa đầu tiên hết là xuất sinh. This means that it originated from the Buddha's mouth. Xuất sinh này có nghĩa là nó từ cái miệng của Phật mà nó có. Another meaning it has is a bright revelation. Ý nghĩa thứ nhì là hiển diệu, nghĩa là có thể chiếu sáng cái tất cả cái vũ trụ với cái thế giới này với cái ánh sáng của nó. So you can illuminate the whole world with its light. In other words, this revelation is like a light, a bright light that shines through and brings things, makes things clear and obvious. Nói cách khác, những cái lời giảng này là giống như một cái ánh sáng mà nó làm sáng tỏ hết những cái mà nó mờ tối. 所以意思就是说，它的光亮可以把事情看得很清楚，照得很清楚。And number 3, it's constant. Thứ ba là thường. 第三是常。Constant meaning that it never changes. 代表它不会改变。Meaning it never changes. What the Buddhas explained in the past, what they will explain in the future, and what the Buddhas are explaining now everywhere else in the universe is same exact thing. 代表说，佛不管是以前、现在、未来所解释的，或者是在任何地方所解释的，都是一样的。Thành quý vị phải hiểu là những cái lời giảng của Phật đã dạy đó, bất cứ trong cái thời gian nào, trong quá khứ, hiện tại hay là vị lai, trong tương lai, thì nó đều dạng giống nhau hết. Những cái giáo lý này nó không bao giờ nó thay đổi. The truth does not change with time. Number 4, to string together. Cái thứ tư là quán có nghĩa là giống như những cái hạt vậy đó, mình kết mấy cái hạt thành ra hạt là tượng trưng cho những cái giáo lý đó, nó được kết hợp lại bắt đầu cho tới cuối cùng. So it's like beads on a string. The principles are linked together from beginning to end. 就如串珠一样，这个真理是
连贯的，是从头到尾都连贯的。The Buddha's sermon have a very well structured. Những cái lời dạy giảng của Phật á, nó rất có cái sự trật tự, nó có sự có một cái lý mà Phật giảng như vậy. Nó có trước có sau. Một cái giáo lý trước này dẫn nó dẫn tới cái giáo lý sau. Number 5, to attract. Thứ 5 là nhiếp. 第5是摄。To attract means that they attract the students or living beings like iron filings. 意思就是他会如此点般的会吸这个吸众生。Thì nhiếp có nghĩa là thu hút có nghĩa là sao? Thu hút những cái chúng sanh, giống như là cái nam châm nó thu hút những cái chất sắc vậy đó. Và không cho phép những cái chất sắc nó tán loạn. And don't allow the attraction draw them near and do not allow them to scatter. 不让他们散乱。Okay. And number 6, a method. Thứ 6 là một cái pháp. 第6是法。Method is well, there's a lot more, no? Okay. Method is like a recipe. You need the instructions for you to execute. 就如同是一个食谱一样，你必须要有这个指示来帮助你实行。What's Vietnamese? Cái chữ này chữ Việt là tiếng gì vậy? Kinh hả? Okay. I just thought of something else, so that's why I added this. Okay. Sorry about that. So it's a method. Method meaning a way, the instructions on how to do it. Phương pháp. Pháp là phương pháp đó, làm pháp là cái cách làm. Okay. Number 7, it is a chord, khế hợp. The sutra accords with the Buddha's instruction above, that is consistent. The teaching is consistent with the ability of living beings to absorb the teaching. 所以这个经呢，它是契合于佛，可以，就是契合让众生可以了解的意思。
To accord meaning that above is the intention of the Buddha, what they're trying to teach us. And the teaching is only appropriate with the potential of the listener at that time. Nói cách khác, cái kinh này đó, kinh những lời Phật giảng đó, là Phật có muốn giảng chúng sanh cái giáo lý nào đó. Và cái giáo lý đó nó rất thích hợp với cái khả năng của cái người đang nghe lúc đó thôi. The people who are listening at that point in time. That's why the audience in the Sutra explanation is very important. Bởi vì lúc mình nghe giảng kinh, mà những cái loại kinh đó, mình nhìn những cái người mà ngồi nghe kinh là người nào, ta mới hiểu là cái pháp đã được dạy như người là như vậy. So these people who are listening actually are the target audience of the Buddha. So we need to look at these people carefully to understand what type of teaching this is. 所以说，听经的人是非常重要的，因为佛在讲的是针对是在听的人讲。Tại vì theo cái khế hợp của nghĩa lúc mà Đức Phật mà giảng kinh đó, thì Ngài chỉ giảng những cái gì mà Ngài muốn giảng cho những người mà có khả năng hiểu, mà có lợi cho người ta thôi. The Buddha is only one to teach you what they feel you can absorb at that point in time. What's best for you at that point in time. That's all. Phật không bao giờ phí bây giờ mình nữa, phí cơ hội chúng ta hết đó. Tới được nghe, được nhìn Phật nhìn mặt á, Phật sẽ nói cái người này được, nên Ngài phải nên giảng lại cho họ biết. Như vậy thôi. Cái người nghe, cái lời giảng nó khế hợp với người nghe. 所以说，我只是要在他讲法的时候，只是要针对当时，而且在听的人讲，而且是讲他觉得他当时可以了解或吸收的地方。Okay? Any questions? And number 8, số 8, bubbling spring, dũng tuyền. Bubbling spring meaning that if you pay attention to the Buddha's instructions, they're like a bubbling spring. The principles bubble forth effortlessly, endlessly. Những cái vị để ý cái kinh đó, đừng có tưởng là Phật cái lời kinh, cái lời Phật của giảng á, nó giảng gì đâu, cái lời Phật giảng rất là thâm sâu. Để ý cho kỹ ta thấy là những cái lời Phật giảng á, nó giống như một cái dòng suối, một cái suối phun vậy đó, nó phun lên nó vô tận. Well, the bubbling spring is that the principles bubble forth endlessly. Okay, and finally number 9, cuối cùng số 9 là một con đường. It's a path. What does it tell you? Con đường nghĩa là sao? Yes, text. The implication is it's a path that to stay on to achieve the objective, to get where you want. Con đường. Meaning you have to stay on the path. Có nghĩa là mình phải ở trên con đường. Okay? Tuệ. Phải ở trên đường mới tới được chứ. You have to follow the path. All right? If you want to get to your destination, you have to stay on the path. Okay? What else does it tell you? Còn gì nữa?
还告诉你什么呢？ Tại sao có con đường? The sutras are very important because it documents the pathways to get to your destination. Cái kinh nó quan trọng lắm, bởi cái việc tu hành phải cần học kinh vì vậy đấy. This is why it's so important to study sutras when you cultivate, because the sutras contain the description, the roadmap of where you want to go, where you want to reach. Bởi vì lúc mà tu hành phải cần nghe kinh, cần học kinh, phải cần nghiên cứu kinh. Tại vì cái kinh đó, nó là cái bản đồ cho quý vị, nó dẫn đường cho quý vị đi. 它非常重要，是因为它记载着怎么样到达你需要去的地方。 Okay, any questions? Okay, that's from the Buddha's words. Cái đây là theo lời của Phật. What about the teacher? Cái ông thầy sao? The Buddha explains the sutras at different times. Đức Phật dạy kinh, giảng kinh, cái thời điểm nó khác trước chúng ta. Why does the teacher choose to explain sutras to you at different orders or different times? Tại sao người thầy lại chọn giảng kinh này, giảng kinh khác? Nó khác nhau và cái thời gian nó khác nhau. Tại sao như vậy? Why is that? 为什么老师会选择在不同的用不同的顺序以及不同的时间来解释这个经文呢？ This is because what they are trying to relate to you, that there's a pathway, okay, to help you, to bring you to your destination. Nói cách khác là cái vị thầy đó dùng những cái loại kinh khác nhau để chấp từng con đường để dẫn quý vị tới cái mục tiêu của quý vị. Nếu quý vị nghe kinh của Phật không á, là Phật chỉ giảng để Phật dạy những người đệ tử của Phật thôi. What happens is, if you're born in the Buddhist time, the Buddha will be leading you. He says, Carol, okay, no problem. Follow Dharma Sutra, she'll become enlightened, just like that. Okay? Cả như Phật mà thấy cô Carol, cô nói, Phật nói, ôi, cô này chắc là giảng kinh Hoa Nghiêm, cô sẽ giác ngộ ngay lập tức. When they see me, they will probably teach me Agama Sutra or something. Hoặc Đức Phật mà thấy tôi chắc là dạy tôi chỉ là kinh thấp như là A Hàm thôi, để mà tại vì như vậy tôi không có khả năng mà học hiểu hơn nhiều hơn được. So that's the Buddha. That's what the Buddha does. Đức Phật có cái trí huệ như vậy. Ông thầy nó khác. The monks and the teachers are different. They don't have the same repertoire as the Buddha. Cái vị thầy đó nó không có nhiều đường như Phật, Bồ Tát. And so the teacher has to be able to see where you are. Người thầy có phải cần thấy quý vị đang ở chỗ nào đó, thành giảng những kinh để hướng dẫn quý vị đó, để mà tới cái mục tiêu quý vị. So the teacher has to see where you are and utilize this explanation of the sutras to help you, bring you where you need to go. 所以，法师说，当佛在世的时候，我可以因人的了解说用什么经文教他呢，他就可以觉悟。但是法师们呢，以及出家人他们在讲，他们必须要靠讲经的方式来帮助我。And this is the concept that's often not not taken seriously in Buddhism. Cái quan niệm nó thường bị coi thường trong cái người tu hành theo Phật giáo. 这是常常大家并不是觉得很注重的一部分。 The commonality between the Buddha's experience, the Buddha's teaching, and your teacher's teaching is what? Cái vì Đức Phật mà dạy Phật tử của Phật với người thầy dạy những người đệ tử của người thầy nó giống nhau chỗ nào? 佛说法里面的
说法的共通点在于哪里？ It's based on their personal cultivation experience. Mỗi vị Phật, mỗi vị Bồ Tát, mỗi vị thầy của quý vị dạy quý vị theo cái kinh nghiệm mà tu hành của họ. 都是仰仗着他们个人修行的经验。 Each one, each Buddha, each Bodhisattva, each teacher has their own pathways. Mỗi vị Phật, mỗi vị Bồ Tát, mỗi vị thầy có một cái con đường riêng của họ, đặc biệt của họ. 每个佛以及菩萨都是有他们个人修行的途径。 And these pathways are very clearly defined. Những con đường này nó rõ ràng đối với họ lắm. Okay? 这些途径是非常明确的标示着。 And that's why when you follow the Buddha, each like Amitabha Buddha, then you follow his pathways with what is the pathway of Amitabha Buddha. Chẳng hạn như mình nói cho nó rõ ràng, nói một cách thực tế hơn. Đức Phật A Di Đà đó, con đường Phật A Di Đà làm cái gì? What's Amitabha's pathway? Guide you to obtain rebirth. What else? 所以说，当你跟随着这个阿弥陀佛的时候呢，是什么样的途径呢？那就有人说是往生，最后得往生。 Randy, what's Amitabha's pathway? 法师说，另外的呢，还有呢？ You want to be aspiring for rebirth of the Pure Land. Don't you know what his pathway is? They describe in his 48 great vows. Cái con đường của Ngài A Di Đà Phật tu là con đường của 48 đại nguyện của Ngài. Ngài tu theo cái 48 đại nguyện đó. The 48 great vows are the guidelines for his cultivation pathways. Okay? What is, yes? You sure about that? Doesn't sound like his vows are all that I won't become a Buddha unless all the people in my land can do this, No. treating this and that. But how does that indicate what his path is? So that's he creates a path of trying to save asuras. He's trying the path. Okay, he creates a path where people are able to cultivate and have spiritual penetrations and go and make offerings to the Buddhas. That's his pathways. It's not that obvious, is it? Let me have something more obvious to you. Bring up something more obvious to you. I'm not disagreeing with you. I don't care. But what is Shakyamuni Buddha's pathway? Vì nói cho rõ hơn, nó dễ hiểu hơn tí. Đức Phật Thích Ca, cái đường Đức Phật Thích Ca là gì? It's easier to understand. Look at Shakyamuni Buddha's pathway. What is this? Đường gì? Đường Phật Thích Ca tu là cách nào? Abandon royal position. Bỏ ngôi vàng. What does it mean? Let go of your worldly possession. What you prize worldly possession. Cái đường Phật Thích Ca là sao? Bỏ những cái mà vật chất bên ngoài. Okay? That's a pathway. Right? Con đường như vậy là bỏ những cái của cải vật chất bên ngoài. What else? What's number 2? Ước is not going to like this. That's a hint.
Ước would like this even less. Cái thứ nhì là sao? Yes, Amy. What's the second? Kim? Let go your family. Okay, that's external stuff. Yes, that belongs to external stuff. Kim will say, yeah, I should be doing that. It drives the point home. You have to let go your family. Leave them alone. Okay? You'll be happier and they'll be happier. phải biết xả gia đình mình. Yeah. What's number 2? Bỏ gia đình để làm cái gì? That's right. Endure suffering. The Buddha is incredible. He endures suffering to the extreme. People said they sit for 8 hours. Say, my God, this is too extreme. The Buddha did it for 8 years, 6 years in Snow Mountain. Thứ nhì là chịu cực. Mới ngồi được vài tiếng đồng hồ là than khổ quá rồi, ông thầy này ông cực đoan quá đi. Ông Phật đó là cực cả 6 năm trời ở trong tuyết sang đó. Đừng có nói là cái pháp tôi là khác cực đoan. Please do not tell me. I do not want to hear this ever again. Do not tell me my Dharma is extreme. It pales in comparison to the Buddhas. Cái pháp tôi nó còn dễ dàng hơn pháp của Đức Phật Thích Ca nhiều lắm. But there are similarities. What's the similarity? Cái giống nhau chỗ nào? Pháp tôi với pháp Phật Thích Ca giống nhau chỗ nào? Cái phần thứ nhì đó. Do not distract me. Do not help make me digress. Cái giống cái phần thứ nhì giống chỗ nào? Trư cụ. Giống nhau chỗ nào? Thực khổ. Eat suffering. Eat a little at a time. Ăn khổ từ từ. Mình dám ăn khổ. You dare eat suffering. That's a similarity. The Buddha chooses to endure suffering. Endure suffering. He chooses to. He doesn't have to. He says, this is how I need to do to see it through. Đức Phật hay vậy đó. Chọn cái khổ. Không cần cái khổ, nhưng mà chọn cái khổ để mà giải thoát. Cái cõi này là cõi ta bà này, muốn thoát cõi này phải chịu khổ. Let me remind you, in this Sa world, you want to escape suffering, you have to endure suffering. This is what the Buddha, Shakyamuni Buddha showed us. Đây là cái mà thấy gì mà không ai dám nói chuyện này hết á. Now today I bring it up because Carol and Christy has been starving themselves to death for a month now. They choose to endure suffering. You see? That's why you can't scold them for missing yesterday's lecture. Yesterday's event. Chả như học trò trong chùa mình có 2 cái cô đó nhịn đói cả tháng rồi để chụp hình cho nó đẹp. Đó là người ta chọn cái khổ. Người ta chọn khổ sao mình trách người ta ngày hôm qua không tới tham gia được. You see?
在这个娑婆世界， ai cũng tủm tỉm cười. 聊不能 Everyone is giggling. 那老师说，譬如说像 Carol 跟 Christy 他们，就是为了那个已经是挨饿了很久。Now, those who are giggling, okay, những người đang cười khúc khích đó, are you giggling at them? Are you giggling at me? Quý vị đang cười họ, quý vị đang cười tôi. I'm not clear. Anyone? Có ai muốn giơ tay nói gì không? Cowards. Đồ hèn hết. Okay, we're moving on. Không đùa chơi quý vị, hết thì giờ rồi. Time is up. Any final questions? Ai thắc mắc điều cuối cùng không? Yes. Yeah, it's a tradition, but also it's a reminder. It's the same principles we apply, and we go through the explanations to help you understand, have a glimpse of what the sutra means and its importance in the overall picture. Yeah, so I don't feel like including that. Yeah, the carpenter's line. Yeah, straight line. Yeah, the sutra has many meanings. Yeah, you can spend a lot of time talking about it. If you listen carefully, Handa, you see that actually it may on the surface look like the same principles, but actually the emphasis is different. Because it depends on the time, depends on the audience. Thành ra mỗi lần giảng như vậy, mặc dù nó có vẻ như nó giống nhau, thì thiệt ra là tùy cái hoàn cảnh, tùy cái người nghe, thì giảng nó khác. For example, when we move to a different location, have people come in and new people come, then I tend to explain differently to include them in the process. Otherwise, they get lost. Chẳng hạn như một lần tôi giảng kinh mà thấy có người mới vào thì tôi giảng khác nữa, trình độ nó khác nữa để cho cái trình độ họ nghe họ hiểu được, nhưng thôi họ nghe họ sợ họ chạy. It didn't never work because they only usually come once and never ever come back. So I don't know why I bother. Mỗi lần mình thấy người mới, người mặt lạ, mình cố gắng mình giảng cho người ta nghe ngàn lần xong bao giờ trở lại hết. Thành ra chắc là mình chỉ phí thì giờ của tôi thôi. Cố ý giảng mà không có lợi gì hết. Yeah, so for example, if today's audience is only consists of the people who have abolished the ego, then I wouldn't even bother talking about nomenon. I would be talking to different kinds of nomenon. I'd be talking about the different kind of phenomenon. Okay. Tùy cái căn cơ mỗi người. Ngày hôm nay nếu như mà phần lớn đều là đã diệt cái ngã rồi, thì tôi sẽ giảng một cái lý khác, và tôi sẽ giảng cái sự nó khác nữa. Okay, chú trọng về cái sự nhiều hơn là cái lý. I would focus more on the phenomenon instead of the nomenon like I did today. So it depends. It's the same thing. Still talking about nomenon and phenomenon, but the emphasis is different depending on
the circumstances, depending on the audience. 所以法师说，像今天，还看着这个，有的讲的这个事理，如果今天大部分的人都是在有这个，都会比较多事的部分，但是有的时候还是讲事理，但是看在场的听众怎么样，讲的程度就会不太一样。Thằng ngày hôm nay mình nói về cái kinh, thì chẳng hạn như tôi chắc bị không để ý cái phần đó đâu. Tôi giảng kinh đã hơn 4 năm rồi, mà tôi chưa chú trọng về cái chữ kinh. Tôi nhấn mạnh cho người nghe cái việc để ý chuyện đó. Tôi nhấn mạnh là cái người mà tu hành đó, phải cần nghiên cứu kinh. Không nghiên cứu kinh không được, tu không được đâu. So I've been explaining sutras for over 4 years now, and today is the first time. Even when I speak about sutras, I added one sentence or two sentences that you didn't notice. None of you noticed it, but I added that to make sure that the people in the future will notice it. Some of you will notice it. That is, I stress the fact that if you really are serious about cultivation, you need to investigate the principles in sutras. You need to study sutras. You cannot simply do chant or recite the Buddha's name and expect to be able to understand Buddhism or expect to be able to know how to recite the Buddha's name. Chẳng hạn như cái vì có nhiều người nói là tôi là tu tịnh độ tông hoặc là tôi chỉ tu thiền tông, có nghĩa chúng tôi chỉ thiền niệm Phật không á. Okay? Những người như vậy á, khó mà tiến bộ trong việc tu hành của họ dễ sợ. Họ phải cần nghiên cứu kinh. Tại tôi gặp rất nhiều người nói là tôi chỉ muốn niệm Phật, tôi muốn phí thì giờ thiền, tôi muốn phí giờ nghe kinh làm gì, cái đó nó không đem tới nhất tâm vô tôi. The excuse is that I recite the Buddha's name, I want to obtain rebirth of the Pure Land. Okay? And please don't waste my time talking about chant. Don't waste my time talking about sutras, because it makes it difficult for me to concentrate in reciting the Buddha's name. It's just the opposite, the exact opposite. If you listen to my sutras, you will make it easier for you to become more single-minded when you recite Buddha's name. Nên thiệt sự nó ngược lại như vậy. Quý vị nghe lời tôi giảng kinh này, những cái kinh này thì nó giúp quý vị nhất tâm nó dễ hơn. Hơn là không nghe kinh. 法师说，他今天在解释的时候，其实有大家都没有注意到说，法师有讲说，就是重点是，如果你很想要修行一致，真的很要真心修行的话，你是一定要研究这个经文的，而不是只是做修禅以及念佛。So finally, so on the surface, if you listen carefully, the people who don't understand, if you listen carefully, there are actually very subtle differences that is inserted here and there to make sure you have a fuller picture of what to do. Thành lúc mà giảng kinh á, nó rất tế nhị, giảng thêm tí xíu từ từ thôi, để quý vị thấy cần này nó cần đầy thêm, cần này nó rõ ràng hơn. Chứ nếu mà giảng cùng một lúc á, là quý vị không thể nào thấy được kịp hết. What happened is that if I explain everything all at once to you, you will not be able to grasp them. 所以法师就说，其实你们如果很仔细的听的话，你会慢慢的看到这整个的画面。如果我一下子全部都告诉你们的话，你们是没有办法了解的。I will tell you an example, cho quý vị một cái ví dụ. When I meet new people, tôi gặp những người mới đó, I talk to them about Buddhism, tôi nói giảng về Phật pháp đó. They would be overwhelmed within 2 minutes. 2 phút là họ đuối. And as I'm talking to these people, I see them still processing my 3 sentences ago.
Đang nói chuyện mà họ mà thấy họ đang suy nghĩ về cái câu lời nói tôi ba câu nói trước đó, họ đang suy nghĩ về cái đó. Làm sao tôi nghe tôi được cái lời tôi nói thì how can I possibly process what I'm telling them right now? 他说，因为我在跟他们讲的时候，我可以看到说我在讲话的同时，他们还在想我前3句讲的话，所以他们怎么可能会懂我解释这个今天所解释的经文呢？ This is what you need to be careful about when you explain things to people. Are they absorbing? Are they not absorbing? Then slow down. Don't need to go too fast. Nếu không đủ sức, nói nhiều cũng vô ích thôi. So this is about explaining the Dharma. You need to go bit by bit, one facet at a time. Giảng từng khía cạnh từ từ. Nói một lúc cái vị thầy nào thấy được hết, hiểu được hết. You cannot possibly grasp all at once. You can't. 所以说，当你在解释东西给别人的时候，你要慢慢来。如果你发现对方没有办法一下子解释，你要慢慢的解释。Which brings it to the point. You should be listening the way Randy does. 所以意思就是说，你应该是像 Randy 那种方式在听经。Don't listen there. Don't sit there and say, I know this, I know that, I heard that before. Don't do that. Because that's what he would tend to do. And he said, hey, that sounds like what Master Shinhwa would say in his books. But I'm clever. I don't repeat what Master Shinhwa says. So he sits there and says, why is it different? Why is it not the same? I know, I'm kidding. I'm teasing him. You listen to the sutras, explanation. You sit there and you just listen. And if new information you heard before, information you heard before, you don't need to process it. But when you hear something new, your ear will catch. So you sit there and you wait. You don't do anything. You don't sit there and say, I heard that before. Yeah, he said it last sutra too. And now he says, my God, what about number 10? He only gave 9. Okay, you're processing. 你如果只是在听的时候呢，你听到新的东西，你马上就会注意。Your objective when listening to sutras is just to absorb. Give it a chance to absorb. That's the most important objective. 所以当你听经的时候，最重要的重点是要去吸收。Okay? So by sitting there and stilling your mind, ngồi đó mà lắng cái tâm xuống, then you absorb a lot more effectively. 所以你如果坐在那边， Nếu cái gì 的心来的话， Nếu cái gì lắng tâm mà nghe thì sẽ hấp thụ nó mạnh mẽ hơn, nó thâm sâu hơn. 你会吸收的非常的多。 Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? So you still your mind, you concentrate, you ngồi nghe kinh đó, okay? Chú ý vào cái đan điền mình, and relax, and empty your mind. Nghe kinh đó, chú ý vào cái đan điền, okay? Don't need to understand, Roberta. Don't need to understand. Just concentrate and enable, and empty your mind. That's the best way to listen to sutras. Not understand. I know Di Lạc nó thích hiểu dễ sợ lắm. Nhưng điều it's not that important. Lúc mình nghe kinh chỉ chú ý đến cái đan điền, xong rồi trống cái tâm mình thôi, để cho nó thu hút, tự động cho nó hút vào, nó thâm nhập vào. Không cần hiểu. Rồi mình thấy hứng thú, mình kể chuyện cho vui nè, vậy vui đó. And if you enjoy yourself, then tell a story and have a good laugh. But that's part of the experience. Nghe kinh phải như vậy. It has to be pleasant, it has to be pleasurable, it has to be just relax. Tập xả. Why? Tại sao như vậy? 所以你应该要坐在那边专注于你的这个
丹田，然后就静下心来听。 Why? Tại sao vậy? Why is that? Text is said, I have enough of this. will you please tell me something new I didn't know before? Tại sao như vậy? Because it makes it easier for you to enter samadhi while listening to sutras. Đây là cái bí mật. Lúc nghe tôi giảng kinh đó, là tôi có thể giúp quý vị nhập định. I can help you enter samadhi while listening to my sutra lecture. Yeah. But then I don't remember. I don't know what was talking about. Not that important. What I'm talking about is not that important. Trust me. If you really ask me, I would tell you it's not that important. 他说：“但是呢，我就不会记得你刚刚讲了些什么。”法师就说：“但是我告诉你，我讲什么是完全不重要的。” Rồi ông này ông nói là nếu như vậy, nếu mà con lắng tai con nhập định như vậy, con không có nhớ là học cái gì hết. Tôi nói nếu ông hỏi tôi, không cần gì phải nhớ hết, không có gì mà đáng nhớ hết, không có gì mà đáng hiểu hết. Right. You have a problem with that too? I said, oh. I said, I just explained in English. I said, it's not that important. It's not that critical. If you really ask me, it's nothing that important. Honestly, I would tell you, nothing I explain is that important. None. Yeah, Ước still has a problem with that. Then, am I wasting my time? Are you wasting my time? Didn't you say you don't want to waste people's time? Go on, ask. So is that because when you are seeing somebody, it's so thin and it's just something? Let it take care of itself. You don't have to add anything to it. You don't have to say, I like it, I think it's useful, I think it's going to be wonderful. It's all mental processing. That's why, drop it. It's not big deal. Trà nghe rõ không? Đừng có ngồi đó mà đòi sao thầy cũng giảng hay. Please give me a break. I can't care less. It's all mental processing. Mình ngồi mình cái phân đó hay dở. Cái này thích, cái này ghét, cái này như này khó chịu, cái này vui. Cứ ngồi đó phân biệt hoài à. Mình xả nó kệ nó. Kệ nó. Lúc đó mình hấp thụ nhiều nhất. Lúc đó mình hiểu nhiều nhất. You see, you shouldn't be sitting. I know most of you are sitting in like Kim Di, and she says, "Ooh, very good. Ooh, this is good on this true explanation." That's what she does. Okay? And I said, you sit there. Don't say, Don't be constantly discriminating as good or bad. It's interesting or it's boring. He's funny. He's boring. Come on, give me my break. Just sit there and let go. Okay, blank yourself and let things happen naturally. When you don't meddle with your own inherent wisdom, that's when you get the most out of it. It's when you sit there and say, I don't know, I heard this before. I don't know. Shane Hua said something else. He's saying something else. Why is he criticizing people? Just listen. Whatever I say is nonsense. Doesn't matter. If I criticize people, let me criticize people. If I cry, let me cry. If I scream, let me scream. You see what I mean?
Don't react to it. Just absorb it. Let it happen. If in a 1 year's time and you become crazy and you go goo goo gaga, that's when you quit. Cứ tập chỉ nghe thôi, rồi bớt cái tâm phân biệt đi. Cái quan trọng lúc nghe kinh bớt tâm phân biệt, đừng nói là tại sao cái phần tôi nghe rồi cứ nói luôn nó tới. Mỗi lần giảng kinh nghe cái giảng là cái phần này hoài không có gì lạ hết, phí thời giờ của tôi. Đó, nói cái khác là phí thời giờ của tôi. Hoặc là ông thầy ngày nay giảng hay dễ sợ, mình thích dễ sợ, tuần sau mình phải tới nghe thêm lần nữa. Tôi ngồi suy nghĩ như vậy là mất 3-4 câu từ đơn giản này. You sit there and say, this guy, master, explains the sutra so well today. I love the way he explains sutras. And you missed 3 of my sentences already. That would piss me off. I spend so much energy explaining sutras and you sit there, oh, he's so wonderful. I love listening to him. I wish my mother's here to listen to him. I said, please give me a break. Thế thì nghe không? Đừng có ngồi đó mà nói là trời ông thầy giờ ngày ông thầy giảng hay dễ sợ. Phải chi mà tôi thấy ngày nay lái xe tới tôi rất may mắn là ngày nay mà bỏ không đi shopping mà tới đây nghe ông thầy giảng kinh. Phải chi mẹ mình mà tới nghe giảng trời tuyệt vời đến chừng nào. Mất cả 5 câu tôi bỏ cái công nhọc tôi mà giảng cái gì, mất 5 câu luôn ngay lập tức. Ngồi đó thôi, kệ. Just let go. Okay? I'm not saying you should not be praising me. Tôi không nói là cái gì cũng nên khen thầy. Please get it straight, okay? Let's be clear about this. It's okay to praise the master. Okay? Khen thầy là chuyện nên, okay? Đừng có nên làm quá thôi, đừng làm quá thường xuyên. Don't do it too often. That is the middle way. Đó là trung đạo. Okay, let's stop here today. Thank you. Ngừng lại đây. May these merits and virtues adorn the Buddha.